Mến chào các bé. Hôm nay chúng ta sẽ đến với một câu chuyện cổ tích Việt Nam mới. Câu chuyện được mang tên Người con hiếu thảo. Các bé cùng lắng nghe nha. Ngày xưa, trong một gia đình nọ, có 3 anh em trai. 2 người anh thì lười biếng ích kỷ, tham lam. Ngược lại, người con út vừa siêng năng, vừa thật thà hiếu thảo. Những việc khó khăn nặng nhọc trong nhà thì 2 người anh đẩy hết cho người em. Nhưng khi có món ăn ngon hay quần áo đẹp thì 2 anh lại tranh nhau giành hết về phần mình. Tuy vậy, út vẫn không than phiền gì, lúc nào cũng vui vẻ nhường nhịn 2 anh. Một hôm, người cha lâm bệnh nặng. Út vô cùng lo lắng ngày đêm, túc trực chăm sóc cho cha rất chu đáo. Trong khi 2 người anh vẫn mải mê rong chơi đầu làng cuối xóm. Bệnh tình của người cha ngày càng nguy kịch. Thầy thuốc mới bảo: "Ông cụ mắc phải bệnh nan y khó lòng qua khỏi." Út mới hốt hoảng: "Thật vậy sao? Chẳng lẽ không còn cách nào để cứu chữa hay sao?" Thầy thuốc suy nghĩ một lát rồi nói: Có một cách, nhưng khó khăn lắm." "Thưa thầy, khó thế nào con cũng làm được. Xin thầy cứ cho con biết." "Giờ chỉ có một vị thuốc bí là có thể chữa khỏi bệnh cho cha của con. Nhưng để xác được loại thuốc này thì cần phải tìm được một loại cỏ quý trên núi Trúc Lĩnh. Đường đi đến đó gian nguy, hiểm trở. Phải đi qua một cây cầu làm bằng một sợi dây thừng bắc ngang con suối sâu. Phải vượt qua một con sông rộng mà không có đò. Rồi lại phải leo lên một ngọn núi 4 phía, đá dựng lên như bức tường thành. Lúc đó mới đến được ngôi chùa có thứ cỏ thơm ấy." Người cha nghe vậy gắng gượng nói: "Ai trong các con kiếm được thuốc về chữa cho cha sẽ được hưởng toàn bộ gia tài." 2 người anh nghe thấy 2 chữ gia tài, sợ người em sẽ chiếm mất, nên nhảy bổ đến bên giường cha nhanh nhảu nói: "Để chúng con đi." Sáng hôm sau, 2 người anh lên đường đi đến núi Trúc Lĩnh. Đến con suối sâu, nước réo ùn. Họ sợ quá, lại thấy cây cầu bắc qua suối chỉ là một sợi dây thừng đung đưa trong gió. 2 người họ cứ đùng đẩy nhau, không ai dám bước qua trước. Bỗng có cụ già râu tóc bạc phơ gánh củi từ trong rừng đi ra nói: "Các cháu có thể gánh giúp cụ bó củi này đi qua bên bờ không?" Người anh mới kháu khỉnh đáp: "Chúng tôi đi người không mà còn chưa dám qua, ai lại đi gánh củi cho ông nữa?" Thế rồi sau đó họ cố gắng bước qua cây cầu. Nhưng sợi dây cứ chao qua chao lại, như muốn hất cả hai xuống suối. Loay hoay mãi không được, họ đành tay không trở về. Người em út thấy vậy liền từ biệt cha và 2 anh lên đường, quyết tìm cho được loại cỏ quý ấy. Đi đến bờ suối, anh cũng gặp ông lão hôm nọ. Ông lão chưa nói gì, anh đã chạy lại đỡ gánh củi lên vai rồi lễ phép nói: "Thưa ông, cây cầu này nguy hiểm lắm. Ông hãy để con gánh bó củi này qua, rồi quay lại dìu ông sang bên kia bờ." Lạ thay, anh bước lên cầu dễ dàng và đi một mạch sang bên kia. Anh mừng quá, đặt gánh củi xuống định quay lại đón ông lão, thì lại thấy ông lão đã đứng trước mặt mình từ bao giờ. Ông lão tươi cười hiền từ nói: "Con thật tốt bụng và gan dạ. Bây giờ con muốn đi đâu?" "Thưa ông, con muốn đi tìm cây thuốc quý để chữa bệnh cho cha." "À, ta biết nơi có loại dược thảo đấy. Để ta chỉ đường cho.
Dạ, con xin cảm ơn ông. Bây giờ con hãy đi thẳng theo con đường này. Đến khi gặp một con sông lớn, con hãy gọi 3 lần: ơi Bạch Hạc, giúp ta sang sông. Đi tiếp 3 ngày trời, con sẽ đến chân núi Trúc Lĩnh. Con nhớ đi đến chân núi phía nam, gõ vào vách đá 7 tiếng rồi gọi: hỡi núi cao, hãy mở đường cho ta đi. Lên đến ngôi chùa, sẽ có sư ông giúp con. Anh bái tạ ông lão rồi lên đường. Anh làm theo những gì cụ già dặn, và cuối cùng anh đã lên được đến ngôi chùa. Anh vừa tới nơi thì sư ông xuất hiện. Anh vái chào sư ông rồi nói: thưa sư ông, con lên đây tìm cây thuốc chữa bệnh cho cha, xin sư ông giúp con ạ. Sư ông nhìn anh trìu mến và nói: A Di Đà Phật, con đúng là một người con hiếu thảo, thật đáng khen. Rồi sư ông dắt anh vào vườn chùa, hái cho anh một nắm cỏ rồi dặn: con hãy đem nắm cỏ này về sắc với hoa bưởi, rồi đem cho người bệnh uống. Người con út đa tạ sư ông rồi xin phép trở về. Anh đi theo con đường cũ để trở về nhà. Nhưng lạ thay, sông suối rồi cái cầu bằng dây thừng đều biến mất, và trước mắt anh là con đường bằng phẳng. Anh đi thật nhanh về nhà. Về đến đầu làng, người em đã gặp 2 người anh đang đứng đợi mình. Hai anh mới nói: em đi đường xa chắc là mệt, cứ ngồi ở đây nghỉ ngơi, để anh mang bó thuốc này về trước cho cha. Không hề so đo tính toán, người em liền đưa bó thuốc cho hai anh. Chỉ chờ có thế, 2 người anh chạy thật nhanh về nhà đưa bó thuốc cho cha, nhằm cướp công của người em. 2 người anh hí hửng lấy một ít thuốc ra cho vào ấm để đun lên. Người cha vui mừng khen ngợi 2 người anh. Nhưng khi người cha vừa uống một ngụm thuốc thì ông thấy choáng váng và đau đớn vô cùng. Đúng lúc đó, người em út về đến nhà. Thấy vậy, người em chạy ra vườn hái hoa bưởi để sắc thuốc theo lời sư ông dặn. Quả nhiên, khi vừa uống xong chén thuốc người em sắc, ông trở nên khỏe mạnh hơn. Vài ngày sau, ông gọi 3 người con đến và nói: Út đã không ngại khó khăn đi lấy thuốc về cho cha. Nay cha sẽ để lại gia tài cho con. Người con út thấy cha trở lại khỏe mạnh nên vô cùng vui sướng và nói với cha: Thưa cha, xin cha hãy chia đều gia tài cho 3 anh em con. Người cha thấy vậy liền nói: Con đúng là em hiền con thảo. Được, cha sẽ làm theo ý của con. Trước nghĩa cử cao đẹp của người em, 2 người anh vô cùng hối hận. Từ đó, họ bắt đầu thay đổi tính tình, không còn tham lam và lười biếng nữa. Và câu chuyện về người con hiếu thảo đến đây là hết rồi. Chúc các bé vui vẻ và nhớ phải vâng lời ba mẹ nha. Chào tạm biệt.